Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. 2 giờ đêm, nhà đột nhiên mất điện. Hàng xóm điên cùng đập cửa cầu cứu tôi. Chồng tôi bị đau tim, điện thoại nhà bị hỏng, làm ơn cho tôi mượn điện thoại. Giúp tôi gọi điện thoại được không? Người mẹ tốt bụng sắp mở cửa. Tôi vội vàng bịt miệng bà ấy đang định nói chuyện, lúc này có một tên lập dị đeo mặt nạ đang dán vào mắt mèo của cửa chính. 2 giờ sáng, tôi thấy một tin tức. Xin người dân chú ý an toàn vào ban đêm, thành phố này xảy ra nhiều vụ án liên tiếp. Đã có 5 người và quái vật biển vẫn chưa bị bắt. Đảm bảo khóa cửa ra vào và cửa sổ. Mất điện đột ngột, mẹ ngồi bên cạnh ngạc nhiên ngồi dậy. Sao lại mất điện? Mạng cũng bị gián đoạn. Tiểu bối đi mở cửa ra kéo công tắc điện lên. Tôi cảm thấy hơi bất an, đưa tin tức trên điện thoại cho mẹ xem. Tôi đã kiểm tra wifi có sẵn trên điện thoại, phát hiện mạng của các nhà khác vẫn đang hoạt động. Có mỗi nhà chúng ta mất điện thôi. Mẹ nghĩ tôi lo lắng quá, ban đêm đừng xem những thứ này, có thể chỉ là thiếu tiền điện. Tôi nhanh chóng nạp tiền trực tuyến, tìm thấy số dư tiền điện là không, mẹ thở phào nhẹ nhõm. Chỉ là nợ tiền điện thôi. Trong lòng tôi càng căng thẳng hơn. Tiền điện nhà chúng tôi là nợ 10 mấy đồng mới mất điện. Mẹ đừng mở cửa. Có gì đó không ổn. Trong lúc bối rối, tôi lại nghĩ đến một chuyện khác. Lúc nãy về nhà, tìm thấy tủ giày ở cửa rất gọn gàng. Có 5 đôi giày nam đặt gọn gàng thành 2 hàng. Nhưng những đôi giày này đều chưa được mang đi. Bố thường làm việc ở ngoài thành phố, ở nhà chỉ có mình tôi, mẹ và bà 3 người phụ nữ. Tôi đặc biệt để mấy đôi giày này ở cửa, lại tạo ra ảo giác có đàn ông trong nhà. Mẹ ơi, mẹ đã sắp xếp giày ở cửa chưa? Mẹ chưa chạm vào nó. Chắc là bà của con đấy, hôm nay bà ấy đi chơi rồi, hóa ra là bà nội. Tôi yên tâm, nhưng đột nhiên lại nghĩ đến bà nội đã 94 tuổi rồi, thậm chí không thể cúi xuống. Mẹ có thực sự thấy bà sắp xếp giày không? Con gái ngốc không thể là bà sao? Không thể là bà dùng chân đá gọn gàng sao? Tôi không yên tâm, hay là đánh thức bà ngoại đang ngủ hỏi. Bà nội bị mất thính lực, hỏi mấy lần bà mới nghe rõ. Bà chưa từng động vào giày ở cửa. Đồ của hai mẹ con cháu bà cũng không có động vào. Lẽ nào là nhân viên vệ sinh sao? Có lẽ tôi đã lo lắng quá nhiều, nhưng trong lòng tôi bỗng nhiên dâng lên một luồng cảm giác rất bất an. Mấy đôi đó, giày đều là giày cũ tôi mua trên mạng. Size giày đều khác nhau, tôi chỉ muốn mua thêm vài đôi. Hoàn toàn quên mất chuyện này, chắc không có người chú ý đến. Hy vọng vậy. Tôi mở lưu lượng điện thoại di động, thanh toán tiền điện trực tuyến trước. Vẫn không có cuộc gọi nào. Vì vậy, tôi đã thương lượng với mẹ, chơi sáng rồi mới ra ngoài kéo cao áp thử xem. Tôi vừa nằm xuống, trong đầu bỗng nhiên hiện ra chuyện nhỏ xảy ra 2 ngày trước. Hôm trước tôi vừa về nhà, tôi tìm thấy một quảng cáo nhỏ được dán trên đường dưới cửa vào. Lúc đó tôi còn quay một video gửi cho dịch vụ nhà. Lúc này trong lòng tôi càng thêm bất an. Vì vậy, tôi lại tìm ra video đó và xem nó vài lần. Tôi đột nhiên sợ hãi trong lòng. Mẹ xem video này, quảng cáo nhỏ này không có số điện thoại trên đó. Mẹ tôi cũng thấy lạ, có thể những gì con chụp là mặt trước, điện thoại ở mặt sau. Không thể nào, tôi đã chụp hết cửa vào tầng 7 rồi. Mẹ xem nhà người khác cũng không có số điện thoại. Mẹ vẫn rất thắc mắc không có số điện thoại sao vậy? Thẻ quảng cáo có thể đã quên ghi vào rồi. Nhanh chóng nói ra suy nghĩ của tôi, có thể tấm thẻ này hoàn toàn không phải là quảng cáo, mà là để kiểm tra xem có ai trong gia đình không. Nếu bị vứt đi, nghĩa là trong nhà có người. Nếu thẻ vẫn còn đó, có nghĩa là không có ai ở nhà. Mẹ tôi đang vội vã ra khỏi giường, ra cửa và xé quảng cáo ra. 2 ngày nay sức khỏe mẹ không tốt nên không ra ngoài, mắt bà con cũng không tốt. Chắc là không nhìn thấy thẻ quảng cáo đó. Mẹ sẽ xé nó ra ngay bây giờ. Đừng để trộm theo dõi chúng ta. Tôi vội vàng ngăn mẹ lại, mẹ đừng xé. Tôi có một cảm giác tồi tệ trong lòng, có lẽ tấm thẻ này không phải do tên trộm để lại, mà là kẻ giết người để lại. Phải giữ thẻ, để khiến đối phương nghĩ rằng trong nhà không có. Tôi và mẹ nhanh chân ra khỏi giường. Một người chịu trách nhiệm kiểm tra khóa ngược của cửa chính, một người phụ trách kiểm tra khóa cửa sổ. Khóa ngược của cửa là tốt. Tôi nằm trên mắt mèo cố gắng quan sát tình hình bên ngoài. Bên ngoài tối đen, không thấy gì cả. Tôi về phòng ngủ thì thầm hỏi mẹ, mắt mèo sao lại bị hỏng rồi? Không thấy gì cả. Mẹ mặc dù không rõ tình hình, nhưng vẫn an ủi tôi nói, có thể là chú Phúc ở trên rơi xuống chặn lại. Chắc không sao đâu. Đột nhiên có người gõ cửa nhà chúng tôi. Là giọng của một phụ nữ trung niên. Chồng tôi bị đau tim, điện thoại của tôi hỏng rồi, làm ơn nghe điện thoại cho tôi. Mở cửa ra, mẹ cầm điện thoại đi mở cửa. Có thể là 702 hàng xóm mới. Chưa gặp mặt, tôi nhanh chóng giữ mẹ lại, có quá nhiều chuyện xảy ra tối nay. Chúng ta phải cẩn thận, tòa nhà đơn vị của chúng tôi là cấu trúc của 2 thang và 4 hộ gia đình. Nhà chúng tôi là số 701, 702 là hàng xóm mới chuyển đến, 703 là chị gái cùng công ty. Chú Tôn của 704 về quê dưỡng lão rồi. Và mắt mèo của nhà chúng tôi vừa vặn nhìn thấy cửa 702. Tôi lại nhìn ra ngoài, vậy mà đã có thể nhìn thấy bên ngoài rồi. Người phụ nữ 702 đã khóc, cho nên đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang cũng sáng. Người phụ nữ tuyệt vọng đập cửa. Làm ơn mở cửa đi, cho tôi mượn điện thoại. Làm ơn cứu chồng tôi. Mẹ cũng đã nhìn vào mắt mèo rồi, cảm thấy phụ nữ không có khác thường. Định mở cửa ra, tôi vội vàng nắm tay mẹ, bởi vì tôi phát hiện cửa nhà người phụ nữ đã mở. Trong nhà không bật đèn, khẩn cấp cứu bệnh nhân đau tim trong bóng tối. Điều này có bình thường không? Và chúng tôi đã không mở cửa lâu như vậy, cũng không trả lời. Người bình thường sẽ nghĩ nhà chúng ta không có ai. Nhưng cô ta không đi gõ cửa nhà khác, cũng không đi tìm bảo vệ giúp đỡ, luôn ở đây khóc lóc cầu xin, giống như là để chúng tôi mở cửa. Mẹ tôi và tôi đều đổ mồ hôi lạnh.
Vài phút sau, người phụ nữ dường như khóc mệt mỏi, âm thanh ngày càng yếu đi, tôi kinh hoàng phát hiện, mắt mèo lại không nhìn thấy nữa. Đột nhiên nữ nhân hét lên và tiếng kéo lê. Nếu tất cả những điều kỳ lạ đêm nay chỉ là nghi ngờ, vậy bây giờ có thể xác định ngoài cửa nhất định có người. Có lẽ đó là tên tội phạm nổi tiếng được đề cập trong tin tức. Người phụ nữ 702 là kẻ giết người dùng để làm công cụ để lừa chúng tôi. Nếu vừa rồi tôi thật sự mở cửa, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Tên giết người đó vậy mà dùng đầu đập cửa nhà tôi. Tôi sợ đến mức bịt miệng, đưa mẹ tôi vào nhà vệ sinh, nói nhỏ để gọi cảnh sát. Tôi tắt tiếng tất cả điện thoại di động và đồng hồ báo thức ở nhà và chuyển ghế sofa nhỏ trong phòng ngủ đến đây, trốn gần cửa ra vào. Khi tôi nhẹ tay chân khi chuyển ghế sofa nhỏ ra ngoài phòng khách, bà tôi đã vào phòng khách và đã đến cửa vào rồi. Đang định mở cửa cho kẻ giết người, tôi cảm thấy trái tim mình sắp nhảy ra ngoài. Người phụ nữ kia vừa khóc vừa kêu mở cửa, không đánh thức bà tôi dậy. Bây giờ kẻ giết người dùng đầu đập cửa. Bà nội đã tỉnh rồi, tôi không thể quan tâm đến ghế sofa nữa, tuyệt vọng chạy về phía cửa. Có lẽ tất cả đều là số phận. Chỉ là cửa mở thôi sao? Cửa không mở đúng rồi. Bà nội còn không biết mở loại cửa cồng kềnh này, nhưng tiếng mở cửa triệt để làm cho kẻ giết người biết được trong nhà có người. Kẻ giết người đập cửa lại càng mạnh hơn. Lúc này mẹ cũng đến. Bà ấy không chỉ báo cảnh sát, còn gọi cả cho bố tôi và bảo vệ của tòa nhà. Bà nội còn đang nghi hoặc hỏi chúng tôi, ai đang gõ cửa? Sao không mở cửa? Tôi phải đưa bà tôi vào phòng ngủ của bà, nói với bà có kẻ trộm ngoài kia, để bà giữ yên lặng, đợi bảo vệ và cảnh sát tới. Đột nhiên cuộc sống của chúng tôi dừng lại. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho chị gái của 703. Cô ấy là biên tập viên và cũng là đồng nghiệp của tôi. Chúng tôi thường đi chơi cùng nhau, cho nên tôi biết cô ấy sống một mình. Tôi đưa ra cảnh báo khẩn cấp, Tiểu Cúc bạn có ở nhà không? Đừng ra ngoài. Trong tòa nhà có kẻ giết người, tôi đã báo cảnh sát rồi. Tay tôi cầm điện thoại đang run lên, mẹ cầm con dao bếp, cây lau nhà, bình chữa cháy và một sợi xích sắt lớn. Nếu kẻ giết người lại đập cửa lần nữa, chúng ta sẽ khóa cửa bằng dây xích. Trong sợ hãi, lòng bàn tay tôi đã đầy mồ hôi. Đột nhiên, tôi chạm vào một app camera, hóa ra là khóa thông minh mà bố tôi đã đổi, nhưng có chức năng bằng ánh đèn nhỏ yếu ớt. Tôi nhấn vào app của camera, màn hình sáng lên, không chỉ có chức năng hình ảnh, ngoài ra còn có chức năng phát lại. Tôi mở phát lại, rõ ràng thấy một người đàn ông mặc áo khoác màu đen bước ra khỏi thang máy. Tóc của hắn rất ngắn. Khi anh ta quay đầu lại, tôi ngạc nhiên khi thấy hắn ta không có mặt. Hắn đeo mặt nạ ra trên mặt, hoàn toàn không nhìn thấy đặc điểm khuôn mặt. Người đàn ông nhìn về hướng 701, sau đó đi thẳng vào cầu thang thoát hiểm. Thời gian hiển thị phát lại là 1:45. Tôi giật mình, bởi vì đây là lúc tôi thường đi làm về. Tôi là kiểm toán viên video ban đêm, hôm nay vì đồng nghiệp cãi nhau, về nhà sớm 1 tiếng. Nếu không tôi sẽ gặp tên tội phạm này. Nghĩ đến chuyện này tôi không khỏi cảm thấy sợ hãi. Nếu hôm nay tôi tan làm bình thường, chắc chắn sẽ gặp phải tên tội phạm này. Tội phạm sẽ ngay khi tôi mở cửa xuất hiện sau lưng tôi, cả gia đình chúng ta sẽ không được gặp may. Hắn đến vì tôi à? 5 đôi giày xa xỉ khác nhau ở cửa. Chắc là bị hắn phát hiện rồi. Đêm, trong môi trường yên tĩnh có một tiếng động nhẹ. Mở bộ phận âm thanh, cửa mở rồi, có người đến thì xong rồi. Mẹ tôi rất phấn khích và nói với tôi rằng nhân viên bảo vệ đã đến. Điều này làm tôi hơi lo lắng. Dù sao vị bảo vệ này ông Trương đã ra rồi. Tôi không biết có phải ông ta đến dâng đầu cho kẻ giết người. Mẹ tôi dường như nhận thấy sự lo lắng của tôi. Yên tâm đi, đội trưởng đội an ninh là một thanh niên mới, có rất nhiều cơ bắp. Thang máy phát ra tiếng đinh. Cửa thang máy từ từ mở ra. Tôi cau mày. Người bảo vệ này có chút mạo hiểm. Cửa thang máy mở ra, nếu trực tiếp đối mặt với tên phạm tội, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Nhưng màn hình camera hiển thị cửa thang máy trống không có người, nó làm tôi nhẹ nhõm một chút. Bảo vệ cầm một cây gậy dài, tay còn lại cầm một thiết bị nhỏ, trông giống như đèn pin. Tôi trốn sau cánh cửa và liên tục đập vào cửa, hy vọng sẽ thu hút sự chú ý. Bảo vệ cẩn thận, từ từ đi về hướng cầu thang thoát hiểm. Luôn cảnh giác, anh ấy không chỉ phát ra âm thanh, đảm bảo đèn hành lang luôn sáng. Tôi thầm cầu nguyện, hy vọng anh ấy có thể bình an giải quyết vấn đề. Cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Tôi khuyên những kẻ giết người bỏ vũ khí xuống và chạy trốn càng sớm càng tốt. Nếu không hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Đột nhiên đánh vào bên cạnh tôi, dấu vết qua hành lang. Giọng nói của nhân viên bảo vệ ngừng lại, đèn hành lang tắt. Sau đó là đến đánh nhau vào dòng điện. Hắn bị điện giật rồi. Mau lấy dây thừng đây. Tôi nhặt dây thừng lên, chuẩn bị đi trói kẻ giết người. Nhưng bên trong hành lang tối đen như mực, chỉ có đèn báo lối ra an toàn ở xa đang phát sáng. Tôi nhìn về phía cầu thang thoát hiểm, nhưng không thấy ai. Dưới ánh trăng, chỉ có thể nhìn thấy trên mặt đất rải rác khắp nơi thùng các tông. Cái chai là 7 cuốn sách của chú Tôn, chất đống ở đây. Mẹ tôi tự nhiên lên tiếng, mau chạy, tiểu bối quay lại đây, tôi sẽ chạy về nhà ngay lập tức. Mẹ nhanh chóng. Tôi thở hổn hển hỏi mẹ chuyện gì đã xảy ra. Bà ấy run rẩy nói, hình như trong chỗ cao áp điện có người. Tôi nắm lấy đôi tay run rẩy của mẹ. Có thể là nhìn nhầm không? Không ai đuổi theo con đâu. Tôi an ủi mẹ tôi, bảo vệ và kẻ giết người đã không thấy đâu rồi. Chắc là họ đã rời khỏi tầng 7 rồi. Bà nội cũng rất lo lắng đi ra. Tên trộm đã đi chưa? Tôi trấn an bà rằng cảnh sát sẽ đến sớm thôi. Bà nên ở lại trong phòng ngủ. Ngay lúc này, mẹ hình như đang nghĩ đến cái gì, đột nhiên kêu lên, xong rồi, chìa khóa nhà ở bên ngoài. Tôi lập tức hiểu ý mẹ. Lần trước cả nhà đi nghỉ mát, để đảm bảo khóa thông minh đầy điện khi về nhà, không đến mức không thể mở cửa, chúng tôi đặt một chìa khóa cơ khí dự phòng, đặt ở tủ để giày bên ngoài cửa. Mẹ cố gắng hết sức để mỉm cười và nói vẫn là đừng nên đi lấy nữa, dù sao kẻ giết người đã bị lão Trương làm cho điện giật ngất rồi.
Chúng ta chờ cảnh sát đến là được rồi. Tôi ủ rũ lắc đầu. Nếu Lạ Trương nhận được cuộc chiến đó, tại sao ông ấy không ra ngoài mà lại trốn? Mẹ không để ý sao? Từ lúc ông ấy hét lên, một câu hắn ta bị điện giật ngất rồi. Mau lấy dây thừng, từ đó cũng không có nói thêm lời nào nữa. Mắt mẹ mở to vì sợ hãi. Ý bạn là người vừa nói chuyện với chúng tôi không phải là Lão Trương, mà là của kẻ giết người. Chính là như vậy. Tôi phải mở cửa và lấy lại chìa khóa. Bây giờ kẻ giết người có lẽ đang ở tầng khác. Tôi lấy lại chìa khóa không nhất định sẽ bị phát hiện. Nhưng nếu hắn ta tìm thấy chìa khóa, chúng ta không thể trốn, chỉ có con đường chết. Bà ơi, bà để chìa khóa ở đâu trên cửa? Bà nội trả lời, chìa khóa được đặt dưới miếng đệm giày của giày da chân trái. Tôi bảo mẹ canh cửa. Nếu có chuyện gì xảy ra, hãy mở cửa và cho tôi vào. Tủ giày ở hướng ngược lại của cửa. Vì vậy, tôi phải ra ngoài để tìm chìa khóa. Tôi nhẹ nhàng mở một chút khe cửa. Sau khi xác nhận bên ngoài không có động tĩnh, cẩn thận đi ra ngoài. Trong bóng tối, tôi chạm vào đôi giày da đó. Dưới miếng đệm giày bên trái tôi đã thay đổi, nhưng không tìm thấy chìa khóa. Lúc này tôi cảm thấy một cái lạnh sau lưng, như thể có cái gì đó đang theo dõi tôi. Tôi cố giữ bình tĩnh, luôn tự nhủ đừng hoảng sợ. Sau đó tôi bắt đầu sờ giày da chân phải. Cuối cùng cũng tìm thấy chìa khóa dưới miếng đệm giày. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng trong lòng lại hiện ra một tia nghi ngờ. Bà nội có nhớ nhầm không? Theo thói quen của bà, các mặt hàng quan trọng thường được giấu ở bên trái. Nhưng nếu không phải bà nhớ nhầm, vậy ai để chìa khóa trong đôi giày da chân phải? Tôi không dám nghĩ, chỉ muốn về nhà thôi. Nhưng lúc này, đèn hành lang đột nhiên sáng lên. Tôi quay đầu lại, tìm thấy trong chỗ mở cao áp từ từ mở ra. Bên trong đi ra, chính là kẻ giết người không có mặt. Kẻ giết người đó vẫn chưa đi, mà là đang trốn trong phong kéo điện cao áp. Tôi nhanh chóng chạy về nhà, mà kẻ giết người đã đuổi theo về hướng tôi. Trong cơn hoảng loạn, tôi đâm vào bức tường cạnh cổng. Kẻ giết người cũng không cho tôi thời gian, mẹ đang đợi ở cửa. Vào thời điểm quan trọng, bà ấy kéo tôi vào, cho đến khi về nhà an toàn. Tôi vẫn còn sợ hãi. Mẹ vừa đau lòng vừa sợ hãi ôm lấy tôi. Bà ấy an ủi tôi rằng cảnh sát sẽ đến ngay lập tức. Tôi nhìn kẻ giết người ngoài cửa. Hắn đang tìm kiếm thứ gì đó, không hay rồi. Tôi nhớ ra chìa khóa khi tôi đâm vào tường. Có thể đã để quên chìa khóa bên ngoài rồi. Trái tim tôi bỗng nhiên chìm xuống đáy vực. Lần này thật sự xong rồi. Tôi nhớ tới dây xích. Mẹ tôi lập tức hiểu ý tôi, nhặt dây xích sắt quấn quanh tay nắm cửa. Nhưng cửa không có chỗ thiết kế dây sắt cố định, như vậy là không thể ngăn cản được kẻ giết người đi vào. Nhanh chóng nghĩ đến việc dùng tủ quần áo và tủ giày để chặn cửa, nhưng đã quá muộn. Tôi nghe thấy tiếng chìa khóa cắm vào ổ khóa. Nhịp tim căng thẳng tăng nhanh. Tôi và mẹ chạy vào phòng ngủ. Có tiếng còi báo động ở cửa. Tôi kiểm tra móc chìa khóa mới phát hiện, thì ra bà ngoại đã giấu chìa khóa cũ bên ngoài. Bởi vì chúng tôi chỉ dạy bà cách sử dụng vân tay để mở cửa, bà không nhận ra rằng chìa khóa cơ khí đã được thay thế. Lần này lại tránh được một kiếp. Tôi mệt mỏi ngã xuống đất. Tôi thường hay nói đùa, nói bà nội không theo kịp thời đại. Không ngờ hôm nay cách làm của bà, nó đã cứu mạng cả gia đình chúng tôi. Mẹ ra hiệu cho tôi, nhìn thấy kẻ giết người đã đi vào thang máy. Rời khỏi tầng này, tôi vẫn lo lắng, sợ hắn ta sẽ quay lại lần nữa. Tôi nghĩ về những gì đã xảy ra tối nay. Mai phục của kẻ giết người, chìa khóa được đặt lại, dây đặt gọn gàng, thẻ quảng cáo đó, cái chết của người hàng xóm, mọi thứ cứ lặp đi lặp lại, làm tôi nhớ đến kẻ giết người làm sao có thể đột nhập vào tòa nhà của chúng ta chứ? Mặc dù hầu hết các cửa, tất cả đều được trang bị hệ thống nhận dạng khuôn mặt, nhưng làm thế nào hắn ta có được thông tin truy cập? Tôi nhanh chóng mở điện thoại, tìm thấy rất nhiều cuộc gọi nhỡ và tin nhắn của bố. Đột nhiên cục nhỏ 703 gửi tin nhắn cho tôi. Người bán hàng vừa rồi không kịp đi được, Tiểu Bắc, mọi người mau trốn đến nhà của tôi. Bây giờ kẻ giết người đã xác nhận nhà chúng tôi có người, nếu hắn ta quay lại lần nữa, chúng ta có thể gặp nguy hiểm lớn hơn. Tôi hỏi mẹ tôi có bao nhiêu người ở trên lầu. Con lo lắng rằng kẻ giết người sẽ lại quay lại một lần nữa. Sắc mặt mẹ khó coi, ngoại trừ tầng 7, hầu như không có nhiều người sống. Bà ấy vừa nói vừa nhíu mày và nhìn về hướng phòng của bà nội. Tim tôi đập mạnh, tôi quên mất tình trạng của bà. Bà đã tuổi cao, ngay cả đèn giao thông cũng không quá nhiều. Bảo bà đi lên tầng đến phòng 703. Mặc dù chỉ mất vài phút, nhưng một khi gặp phải kẻ phạm tội đi xuống cầu thang, bà sẽ không thoát được đâu. Tôi lo lắng đi qua đi lại, cảm giác như một con thú bị mắc kẹt. Chẳng lẽ chúng ta cứ như vậy bị nhốt ở đây chờ chết sao? Cuối cùng tôi quyết định một mình đến nhà Tiểu Cúc. Nếu kẻ giết người một lần nữa tấn công nhà tôi sẽ lặng lẽ đi ra từ 703, sẽ cho một đòn kết liễu sau lưng hắn. Tôi tìm thấy một thanh sắt, là những thứ còn lại từ lần cải tạo trước. Bà ngoại từng không cho tôi vứt đi, bây giờ có vẻ như cái ống này rất có ích. Nó đủ dài, nếu kẻ giết người cầm dao, tôi cũng sẽ không gặp bất lợi quá lớn. Tôi cẩn thận mở cửa. Trong hành lang có tối thui, đèn cảm ứng âm thanh vẫn còn tắt, chỉ có đèn báo phát ra ánh sáng. Tôi lấy hết can đảm để đến gần khe cửa 702 đang mở. Nhìn vào bên trong, 702 vẫn còn tối đen. Dưới ánh sáng, tôi có thể nhìn thấy cặp đôi 702 nằm trên mặt đất. Họ ngã xuống đất, xung quanh toàn là máu. Một mùi máu nồng nặc bốc vào mặt tôi. Họ đã chết rồi, nam nhân nằm trong vũng máu. Người phụ nữ ngã xuống bên cạnh nam nhân, mắt mở to. Rất đáng sợ, đây là cảnh tượng đẫm máu mà tôi chưa từng thấy. Sợ hãi, tất cả các loại cảm xúc. Tôi bị chặn miệng. Tôi không thể tạo ra âm thanh, sợ thu hút sự chú ý của kẻ giết người. Tôi cố nén cảm xúc đi về phía nhà Tiểu Cúc. Cửa vào nhà Tiểu Cúc hóa ra là ảo. Tôi nhẹ nhàng mở cửa, nhẹ nhàng gọi, Tiểu Cúc. Là tôi. Đèn trong nhà vệ sinh sáng lên. Tôi mơ hồ nhìn thấy bên trong có người. Tiểu Cúc vươn ra một cánh tay, Tiểu bối, giúp tôi lấy khăn giấy. Lấy một gói khăn giấy từ phòng khách, đang chuẩn bị tiến lên. Đột nhiên tôi cảm thấy Tiểu Cúc có gì đó cổ quái mà không thể nói ra được.
Tôi vội vàng dừng bước, cứ giả vờ tìm đồ trên bàn. Ok, cho tôi tìm một chút. Trong đầu không ngừng phát lại những chuyện xảy ra tối nay. Chính xác thì chuyện gì đã xảy ra? Tôi mở điện thoại để kiểm tra lại lịch sử trò chuyện. Phát hiện giọng điệu của Tiểu Cúc rất kỳ lạ. Kẻ giết người đi lên tầng rồi, mọi người mau tới nhà tôi trốn. Tiểu Cúc thường gửi tin nhắn cho tôi, không bao giờ sử dụng dấu chấm câu như thế này. Hơn nữa từ khi nào cô ấy lại gọi tôi là tiểu bối, bất luận là gặp mặt hay là nói chuyện trên điện thoại. Cô ấy đều gọi tôi là bảo bối. Tôi bắt đầu tự hỏi liệu mình có quá lo lắng không, nhìn cánh tay đang vẫy vẫy của Tiểu Cúc. Tôi cười nhạo sự căng thẳng của mình. Nhưng khi tôi chuẩn bị bước lên, Tiểu Cúc đột nhiên lại nói một lần nữa, tiểu bối, giúp tôi lấy khăn giấy. Lần này tôi cảm thấy bất an. Bởi vì giọng điệu của câu nói này, kích thước âm thanh giống hệt như trước. Trực giác nói với tôi đây không phải là Tiểu Cúc thực sự. Tôi nhanh chóng giả vờ trả lời một tiếng, ok, trong lòng chỉ có một ý nghĩ trốn thoát. Bước chân tôi không ngừng di chuyển về phía cửa, nhìn chằm chằm vào cửa phòng tắm. Nếu không tôi nghe thấy tiếng trầm ổn. Tôi thấy cánh tay của Tiểu Cúc rơi thẳng xuống đất. Tôi kinh hãi nhìn cô ấy, máu trên cánh tay không ngừng chảy ra. Nhà vệ sinh mở ra, kẻ giết người cùng với một con dao dài. Tôi hét lên và chạy. Kẻ giết người cũng chạy theo tôi, vung cái dao dài, dường như có âm thanh vang lên qua tai tôi. Mi toát thấy kẻ giết người sắp đuổi tới nơi. Cuối cùng về đến nhà, mẹ thấy cánh tay tôi bị thương, đau lòng nhìn tôi, nhanh chóng mang đến băng gạc cho tôi. Tôi không quan tâm đến nỗi đau thể xác, trong lòng chỉ có một ý nghĩ, làm thế nào mà kẻ giết người có thể vào được đây? Hắn lại làm thế nào có thể đột nhập vào nhà 702 và 703 được chứ? Tôi nói với mẹ đưa điện thoại cho con, tôi muốn kiểm tra hệ thống thông minh của khu phố chúng tôi. Mẹ tôi nhanh chóng đưa điện thoại cho tôi. Tôi mở hệ thống thông minh của khu phố, kinh ngạc mà phát hiện kẻ giết người, hắn được truy cập thông qua hệ thống nhận dạng khuôn mặt mà vào. Video cho thấy 1:40 sáng, kẻ giết người đeo mặt nạ, đứng ở cổng. Hắn không làm gì cả, cũng không chạm vào bất kỳ nút gọi nào. Cửa chính được mở khóa trực tiếp. Hắn không chút do dự mở cửa chính, đi thẳng vào tòa nhà. Chẳng lẽ hắn ta cũng là người của khu nhà ở sao? Vậy tại sao hắn có thể vào được phòng của 702 và 703 được chứ? Tôi chợt nghĩ đến một chi tiết bị bỏ qua. Tòa nhà chung cư nơi chúng tôi ở là tòa nhà cao tầng hướng ra mặt phố. Từ tầng 1 đến tầng 6 đều là cửa hàng. Cửa hàng khi thiết kế rộng rãi hơn nhà thương mại ở tầng trên. Tầng 5 càng là câu lạc bộ mặt trăng. Mái nhà cũng được cải tạo thành sân thượng. Nếu hắn ta leo lên từ đó, vậy thì vào trong tòa nhà rất dễ dàng rồi. Tôi cầm dao và thanh sắt, chuẩn bị sẵn sàng trong bếp. Nhà bếp không có rèm cửa, tôi có thể thấy bên ngoài tối đen như mực. Mẹ luôn ở đó, cảnh giác nhìn chằm chằm bên ngoài. Đêm khuya yên tĩnh đáng sợ, tiểu khu cách xa thành phố, xung quanh cũng không có nhiều xe cộ đi qua. Đột nhiên tôi nghe thấy một tiếng mở cửa sổ nhỏ. Tôi dễ dàng nghe thấy, hắn ta đến rồi. Mẹ tôi cũng trở nên căng thẳng. Hai chúng tôi vội vàng tìm khắp nơi, nhưng không tìm thấy ai. Trong lòng tôi bỗng nhiên sáng lên, có thể là phòng chứa đồ, hắn ở ngay cạnh bếp. Đó là một căn phòng nhỏ chưa đầy 2 mét vuông, thường được sử dụng để lưu trữ một số mặt hàng, nhưng vật phẩm này không thể nhìn thấy ánh sáng, vì vậy các cửa sổ bị chặn bởi bìa cát tông. Chúng tôi gần như quên mất, ngoài ra còn có một cửa sổ. Tôi nhanh chóng đi tới phòng chứa đồ. Đã đến không kịp rồi, kẻ giết người đã mở cửa sổ ra, nửa chân đã bước vào rồi. Mẹ tôi đột nhiên bước ra, cầm cây lau nhà là phải ngăn kẻ đột nhập ra ngoài, nhưng sức mạnh của kẻ giết người quá lớn, cây lau nhà lập tức bị hắn bắt được kéo qua, lại kéo mẹ chuẩn bị chạy ra ngoài. Tôi muốn đi ra bên ngoài để kẻ giết người ở trong đó, nhưng thật không may là phòng lưu trữ không thể sinh sản từ bên ngoài, hơn nữa tay nắm cửa rất nhỏ. Mặc dù tôi và mẹ cố gắng hết sức để kéo, cửa mở thì vẫn là mở được.